mà mình có gần đây. Thì vừa đẹp vừa thanh lịch. Những chiếc áo là rẻ mà mình có gần đây. Những chiếc quần màu sắc mà mình có gần đây. Đầu tiên mình có một chiếc quần có màu siêu cưng. Màu nâu này thì không hề khó mặc đâu nhá. Quần lống suông, dáng rộng. Hơn nữa chất thì siêu mềm. Mỗi tội là mình mặc hơi rộng eo, chứ còn lại là không có điểm gì để chê hết. Tiếp đến thì mình có một chiếc quần màu be. Quần này cũng dáng rộng, nhưng chất thì cứng hơn một chút. Quần này thì mình mặc vừa in luôn. Có rất là nhiều size cho mọi người lựa chọn. Gì trong mùa hè này. Đầu tiên mình có một chiếc áo phông 3158, chất khá là mềm và mát, hình in sắc nét, form áo rộng rãi thoải mái, rất dễ mặc. Mình sẽ mặc cùng với một chiếc quần short. Mùa hè mặc set này vừa trẻ trung vừa thoải mái. Các bạn có thể mặc kiểu áo giấu quần hoặc các bạn có thể sơ vin vào một chút giống như mình. Những bạn chân to, chân cong thì nên chọn quần gì để vừa đẹp với che được khuyết điểm? Những chiếc áo dành cho mùa hè.